Kết cục đẩy công suất lớn, mắc tin 2 kênh cho anh Đặng Hoàng Sơn ở Đức Hóa Long An nhé. Và đôi loa full JBL số 120 cho anh Hương ở Đắk Mỹ Đắk Nông nha. Để 2 kênh trước nha, để 2 kênh trước này. Đây là kênh A và kênh B, 2 kênh A nữa. Đây kênh B này. Đây là 2 kênh này. 2 kênh nhá, 2 kênh vào lên nhá. Rồi em test loa.